Không phải bây giờ thì không bao giờ các bác có thể sở hữu được bộ trường kỷ mà nó đẳng cấp này nhá. Mặt bàn và tông 8 nha, mà em đang đứng lên ngồi lên trên này luôn, rất thoải mái luôn, các bác yên tâm chưa? Một bộ trường kỷ 2m37, hàng chân bấu, yếm sọc các bác nha. Lưu ý yếm là em làm theo cái lối yếm sọc luôn, và ba vách em làm trơn dây nho hạt cườm rất là đẹp. Cái cuối thì rất là lục gàng rồi, toàn bộ đều là gỗ thịt 100%, được làm trên chất liệu gỗ đỏ lì dê nhá. Bộ sản phẩm là 4 món, các nào thích mua mộc hay mua hoàn thiện cứ liên hệ số em trên đầu trang. Sản phẩm em bảo hành cho bác là trọn đời các bác nhá. Bây giờ em mời các bác cùng nhìn qua bộ trường kỷ này thêm lần nữa nhá.